đã tới bò cặp vàng. Dạ, hiện tại là mình đang phải đợi chờ để con quỷ đó làm đồ ăn. Hello, hiện tại thì tụi nó chưa tới nữa, nên chắc là mình sẽ dẫn các bạn đi trước cái phim các kiểu. Okay, let's go with me. Đây là cổng bò cặp vàng. Đây là thứ hai mình có cặp vàng. Có hậu tục, không thay đổi gì nhiều hết. Ở đây thì không được đúng không? Trong khi họ đang chơi, họ đang chơi sinh viên đi. Chờ lâu quá. Hết ra mùa dùng xong mới tin được. Cứ nghĩ là mình đến trễ hơn tụi nó, nhưng không, tụi nó đến trễ hơn mình. Thật tội. Wow. Trời lớn mà chú ơi, trời ơi, nó to mấy tuổi nữa. Vậy thì chú ơi. Nó sắp ngồi xuôi vậy đó chú. Để nó nhỏ gì đó. Ủa ngoài xuôi là gì vậy? Ngồi xuôi là gì vậy? Tao còn chưa biết mà. Ê, ngoài xuôi là gì vậy? Ôi đau bụng quá. Là cưới vợ hay là gả chồng cho con gái? À. Con mình. Ủa ăn chưa? Biết ngồi xuôi là gì luôn hả? Tao biết ngồi bo thôi. Ngồi tôi không biết. Chứ không?
về luôn. Ok, mình đã tới rồi mọi người ơi. Vâng, đó là đường vào. Tụi mình đã tới được chỗ ngồi và bây giờ là mấy giờ vậy? Bây giờ là 10 giờ 52. 10 giờ 52. Trong khi là hẹn 7 giờ ở đây. Và cài báo thức là từ lúc 6 giờ. Xong. Đủ má. Trái dừa. Nghiệp. Nghiệp không? Nghiệp không? Nghiệp. Nghiệp nè. Cho. Được, thuê thuyền. Mày lái hay mày đá gì cũng được. Tụi bay trụng đi. Có mình như thiếu nữa hả? Cái chồng mày á. Sao đi châu đó không? Bữa nào tụi bay ở lại đi rồi tối đi ăn buffet chứ. Ok, chào mọi người. Hiện tại là Ngân sẽ Nhóm lửa. nhóm lửa. Nghe đi. Đốt con lông ăn chó kia. Phụ nữ gia đình đó mọi người. Đốt đám cháy. Tình cảm hẹp rồi. Chó nhỉ. Ok, chào mừng mọi người trở lại với kênh channel của mình. Mình là Dương Hoàng. Mình là Dương Lồn, biệt danh là Lồn Dương. Hai con chó Kim. Đây là Ngân mọi người. Ngân với mẹ. Tụi má vô không vô ra mày. Tao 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 đang YouTube. Đó, cái đó đó. Vâng, những người phụ nữ gia đình. Đây, một chồng một con. Có bò chia tay. Cũng như vậy. Cũng như trang. Ở đây, bé có bò và để chia tay. Cũng bị khác biệt mọi người ơi. Không có đồ chó sao? Không, không nóng đâu. Đây nhập. Đó là tài sản đó. À, bỏ vô ly đồ vậy. Nếu còn bỏ ly. Chắc gì đã kêu que rồi, còn que thôi. Bỏ vô ly. Cái ly này dễ vậy luôn. Cái review là dừa nước coconut water 1 ly 10.000, cũng ngon đấy chứ. Thật ra là dừa nước là cũng ngon. Có thể. Can't make a stop, can't turn back now. You know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we're about to talk now.
Xin chào mọi người. Hiện tại là các thành viên trong đội đã đi mua đồ chăm. Ok. Có heo không? Có heo ngân. Phải trả lên nào, phải trả lên nào. Chúng chuẩn bị về rồi mọi người ơi. Và nhớ là chúng ta bày ở đâu thì chúng ta dọn ở đó, không có để lại bãi chiến trường cho người khác nha. Đây, dọn được một miếng rồi. Quay tiếp, quay clip cuối nha. Lô Ngân rất là ốm luôn. Ngân rất là ốm. Giảm được 5 kg rồi đó. 5 kg rồi mọi người. Từ 70 cho lên 75. Hay xe 2 đi Kim. Thôi kệ mẹ đi mọi người. Kệ mẹ đi. Đừng có quạnh dưới lưng tao nữa, ghê, có biến thái. Đừng có biến thái đó mọi người. Chó đứng trên tay tao. Má, dại không? Đây là Nga. Nga ăn từ đầu mùa tới cuối mùa, giờ Nga mới 5 size. Nha mọi người nha. Mọi người ơi, mọi My heart rages around like an ocean in my head. Ok, xin chào mọi người. cái này giờ đánh Liên Quân đi mọi người. Quân không? Tôi đã có nặng của mày. Thì mày hẹn không, Facebook mày làm gì? Trời chơi sao nhắn tin Facebook má. Thì mày chọn phòng nào cái mình Tao thoát. rồi đó để hiện hoài vậy đó. Tao mà thoát cái game ra là mất luôn. Sau khi chở Ngân về với chồng của Dương thì không có kịp chia tay. Không có kịp chia tay. Đang nhậu hay vậy? Họ đang nhậu luôn hả? Không biết nữa.